Xin kính chào tất cả quý vị và các bạn quay trở lại với kênh VHD. Chúc các bạn một ngày làm việc mới, công việc thư thái, không nhiều áp lực và chúc cho thủ đô của chúng ta ngày càng phát triển hơn. Dự án đường sắt Bắc Nam tốc độ cao sẽ kéo dài từ ga Hà Nội đến ga Thủ Thiêm thuộc quận 2 của thành phố Hồ Chí Minh với chiều dài toàn tuyến là 1.559 km, trong đó thì 1.545 km xây mới và 14 km đi chung vào tuyến đường sắt đô thị số 1 từ ga Ngọc Hồi đến ga Hà Nội. Chào mừng quý vị đến với buổi phân tích chuyên sâu ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau lặn sâu vào dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam, một chủ đề phải nói là rất nóng, nhất là khi có tin tức về sự quan tâm khá đặc biệt từ Thaco và Vingroup, hai tập đoàn tư nhân lớn. Vâng, nhiệm vụ của chúng ta lần này là thử giải mã xem cái sự quan tâm này nó có ý nghĩa gì, rồi thì xem xét thế mạnh của từng bên, Thaco, Vingroup trong cái dự án này, và quan trọng nữa là nhận diện các rủi ro và những mô hình triển khai nào khả thi dựa trên những thông tin hiện có. Câu hỏi mà tôi nghĩ nhiều người cũng đặt ra ngay. Tại sao ấy nhỉ? Tại sao các doanh nghiệp tư nhân lại muốn tham gia vào một siêu dự án hạ tầng quốc gia lớn thế này? Vốn dĩ đây thường là sân chơi của nhà nước mà. Liệu đây có phải là một cái tín hiệu gì đó mới về năng lực của kinh tế tư nhân Việt Nam không? Vâng, chính xác đấy ạ. Cái sự quan tâm này nó không chỉ cho thấy là họ đã mạnh lên nhiều về vốn, về quản trị, công nghệ đâu, mà nó còn mở ra một cái khả năng là huy động nguồn lực xã hội rất lớn. Điều này thì có thể giúp giảm áp lực cho ngân sách nhà nước, nhất là nếu mà áp dụng được mô hình PPP, tức là hợp tác công tư. Nhà nước và tư nhân cùng làm, cùng bỏ vốn, cùng vận hành và cùng chia sẻ rủi ro. Khác với một số dự án hạ tầng trước đây, thuần nhà nước thì có thể gặp khó khăn về vốn, về tín độ chẳng hạn. Thì khu vực tư nhân, người ta kỳ vọng sẽ mang lại sự linh hoạt hơn, hiệu quả hơn. Nghe rất hợp lý. Thế thì hiểu được tại sao họ quan tâm rồi. Giờ mình mô xẻ kỹ hơn cái năng lực cụ thể của Thaco và Vingroup trong dự án này xem thế nào. Tảng rất là vững về sản xuất công nghiệp nặng, về cơ khí chế tạo. Cái này là một lợi thế phải nói là cực lớn cho việc nội địa hóa. Ví dụ như sản xuất toa xe, thiết bị ngay tại Việt Nam. Rồi kinh nghiệm về quản trị chuỗi cung ứng, logistics của họ cũng rất là đáng kể. Vâng, Thaco thì rõ về công nghiệp nặng rồi. Thế còn Vingroup? Vingroup thì lại gây ấn tượng khác hẳn. Thứ nhất là tiềm lực tài chính rất dồi dào. Thứ hai là cái tốc độ triển khai các dự án lớn của họ mà mọi người hay gọi là thần tốc ấy. Họ cũng đầu tư rất mạnh vào công nghệ cao nữa. Mình thấy ở VinFast, VinAI và còn cái hệ sinh thái đa dạng của họ nữa, có thể hỗ trợ các khu đô thị, dịch vụ dọc tuyến đường sắt này. Rất tiềm năng. Vậy nhìn vào hai bức tranh đó, một bên là công nghiệp sản xuất, một bên là tài chính, tốc độ, công nghệ. Có nói được là ai có lợi thế hơn hẳn không? Hay là nó phức tạp hơn thế? Nhau nhiều hơn là đối đầu. Thaco thì mạnh về cái chiều sâu công nghiệp, sản xuất. Còn Vingroup mạnh về vốn, tốc độ và hệ sinh thái. Nên là rất khó nói ai hơn một cách tuyệt đối. Có lẽ là một kịch bản mà kết hợp được năng lực của cả hai, hoặc là phân chia các gói thầu sao cho phù hợp với sở trường từng bên ý. Thậm chí là mời thêm các nhà đầu tư khác nữa thì có lẽ sẽ là tối ưu nhất. Nhưng mà giả sử thôi nhá, chỉ là giả sử thôi. Nếu một trong hai tập đoàn này một mình đảm nhận toàn bộ dự án, liệu có gánh nổi không? Một công trình nó quy mô và phức tạp thế này. Là cực kỳ rủi ro. Thứ nhất là rủi ro về tài chính. Nó tập trung vào khổng lồ. Con số hàng chục tỷ đô la ấy, nó có thể làm lung lay bất kỳ một doanh nghiệp đơn lẻ nào dù lớn đến mấy. Thứ hai là về năng lực triển khai thực tế. Đường sắt cao tốc nó là một hệ thống cực kỳ phức tạp. Nó đòi hỏi chuyên môn sâu ở rất nhiều lĩnh vực, từ xây nền móng, đường ray, rồi hệ thống điện, tín hiệu, đến vận hành. Nếu mà dàn trải lực lượng ra thì có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến tiến độ và chất lượng. Đấy là chưa kể những rủi ro khác như là thiếu cạnh tranh này, rồi khả năng độc quyền hạ tầng huyết mạch này, và cả yếu tố an ninh quốc gia nữa. Thế nên là mô hình liên danh, tức là nhiều nhà đầu tư cùng hợp sức lại, thì thường được các nước ưu tiên hơn cho những dự án tầm cỡ này. Liên danh. Thế có một cái đề xuất tôi nghe nói là chia đôi dự án ra. Ví dụ như Vingroup làm đoạn phía Bắc, Thaco làm đoạn phía Nam. Nghe thì có vẻ là phân chia công việc để nhanh tiến độ hơn. Dạ vâng, nghe qua thì có vẻ hấp dẫn về mặt tốc độ đấy ạ. Nhưng mà đây mới là cái chỗ
Thực sự là đau đầu này, đồng bộ hóa công nghệ và tiêu chuẩn kỹ thuật. Đường sắt cao tốc ấy ạ, nó đòi hỏi sự thống nhất tuyệt đối, từ khổ ray này, hệ thống tín hiệu, điện khí hóa cho đến quy chuẩn an toàn vận hành. Tất cả phải như một. Nếu mà hai đoạn mà lại dùng công nghệ khác nhau, dù chỉ một chút thôi, thì cái việc kết nối và vận hành thông suốt toàn tuyến sau này nó sẽ trở thành một cơn ác mộng. Cả về kỹ thuật lẫn chi phí, rủi ro an toàn nữa. Nó kiểu như là cố ghép hai cái hệ điều hành khác nhau vào cùng một cái máy tính vậy đó. Rất khó. Nên là bắt buộc phải có một nhạc trường, tức là một cơ quan điều phối quốc gia đủ mẽ để đảm bảo cái sự đồng bộ này. Rõ ràng rồi. Vấn đề đồng bộ là cốt lõi. Vậy thì không chỉ cần Thaco và Vingroup, ai sẽ là những cái nhân tố không thể thiếu khác trong bức tranh tổng thể này ạ? Chắc chắn rồi ạ. Dự án này nó cần cả một hệ sinh thái doanh nghiệp cùng tham gia. Ví dụ như Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN là phải đảm bảo nguồn điện ổn định, chất lượng cực cao. Rồi Tập đoàn Hòa Phát chẳng hạn có thể cung cấp thép xây dựng và tiềm năng là cả thép làm đường ray nữa. Cái này cũng là hướng tới nội địa hóa. Rồi các tổng công ty xây dựng lớn trong nước thì sẽ thi công hạ tầng. Các doanh nghiệp viễn thông, công nghệ thông tin thì phụ trách hệ thống tín hiệu điều khiển. Và dĩ nhiên không thể thiếu vai trò thu xếp vốn của các ngân hàng, các định chế tài chính. Nên cái mô hình lý tưởng nhất có lẽ vẫn là một cái liên danh tổng thể. Trong đó thì các nhà đầu tư chính như Thaco, Vingroup hoặc có thể là các nhà đầu tư quốc tế khác nữa đóng vai trò dẫn dắt, và xung quanh là cả một mạng lưới các nhà thầu phụ, nhà cung cấp chuyên môn hóa cho từng hãng mục cụ thể. Vâng, vậy tóm lại thế này. Sự xuất hiện của các đại bảng tư nhân như Thaco, Vingroup là một tín hiệu tích cực cho thấy tiềm lực trong nước. Nhưng mà đường sắt cao tốc Bắc Nam là một bài toán cực lớn, cực kỳ phức tạp. Nó đòi hỏi sự chuẩn bị rất khoa học, kỹ lưỡng và một cái mô hình hợp tác chặt chẽ, có thể là liên danh như chị nói, để vừa tận dụng được năng lực tư nhân, vừa phải đảm bảo lợi ích quốc gia, hiệu quả và quan trọng nhất là gì? Là đồng bộ kỹ thuật và an toàn. Chính xác ạ. Phải nghiên cứu tiền khả thi, rồi nghiên cứu khả thi thật chi tiết, đánh giá công nghệ một cách khách quan, phân tích mọi rủi ro có thể và học hỏi kinh nghiệm quốc tế một cách sâu sắc. Các nguyên tắc vàng ở đây là cạnh tranh phải lành mạnh, thông tin phải minh bạch, đầu tư phải hiệu quả và như anh nói, đồng bộ kỹ thuật tuyệt đối và đặt an toàn lên trên hết. An toàn là số 1. Đây thực sự là công trình thế kỷ mà, không thể làm vội, làm ẩu được. Nếu tuyến đường sắt cao tốc này thành hiện thực, thì ngoài chuyện đi lại nhanh hơn, nó sẽ định hình lại cái bản đồ kinh tế, cấu trúc đô thị, thậm chí là cả văn hóa xã hội dọc đất nước, theo những cách nào mà có lẽ bây giờ chúng ta còn chưa hình dung hết được nhỉ? Phương án hợp tác công tư trong việc đầu tư xây dựng theo hình thức BOT. Trong đó thì vốn nhà nước sẽ đầu tư hạ tầng đường ray, tối thiểu chiếm khoảng 80% tổng mức đầu tư. Còn lại thì tư nhân sẽ đầu tư đầu máy toa xe để khai thác và đóng phí cho đơn vị quản lý hạ tầng. Tại cuối huyện Phú Xuyên, tuyến đường hướng về phía đông để vòng tránh khu công nghiệp Đồng Văn ở huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, vượt quốc lộ 1, đường sắt hiện tại về phía đông của đường bộ cao tốc để về thành phố Phủ Lý. Ga Phủ Lý trên tuyến đường sắt tốc độ cao được đặt gần nút Liêm Tuyền, phía đông đường bộ cao tốc. Từ sau ga Phủ Lý, tuyến đường cơ bản đi theo hành lang đường sắt quốc gia hiện tại đến vị trí giáp ranh giữa Hà Nam và Nam Định. Trong khu vực đầu mối Hà Nội, Hà Nam, Nam Định, tuyến đường sắt tốc độ cao dài khoảng 100 km, trong đó qua Hà Nội dài 28 km đến Hà Nam là 65 km, có ga đầu mối Ngọc Hồi, đoạn qua tỉnh Hà Nam khoảng 36 km, có ga Phủ Lý. Qua địa bàn tỉnh Nam Định dài khoảng 41,2 km. Có ga tại giáp danh huyện Mỹ Lộc với thành phố Nam Định giao cắt với quốc lộ 21 cũ. Đường sắt cao tốc Bắc Nam đi qua địa bàn tỉnh Nam Định với chiều dài khoảng 41,2 km. Tuyến đường bắt đầu từ ga Nam Định hiện tại và đi qua các huyện Mỹ Lộc giao cắt quốc lộ 21B và quốc lộ 21 cũ đi qua thành phố Nam Định, giao cắt quốc lộ 38B, Vụ Bản giao cắt quốc lộ 10 và đường tỉnh 485B, Ý Yên, giao cắt với quốc lộ 37B, 37C, đường trục kinh tế biển trước khi vượt sông Đáy và vào địa phận tỉnh Ninh Bình. Tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam đi qua Nam Định sẽ có tác động tích cực đến kinh tế, xã hội của tỉnh, góp phần thúc đẩy phát triển du lịch, thương mại, dịch vụ, thuận tiện đi lại,
thông thương cho người dân Nam Định đi tới các tỉnh và thành phố mà tuyến tàu cao tốc đi qua, tạo điều kiện thu hút đầu tư vào các khu công nghiệp, khu kinh tế và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của người dân. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu các bạn cảm thấy thông tin cập nhật hữu ích thì xin các bạn một đăng ký kênh. Và tới đây kênh VHD chuẩn bị thêm chuyên mục bản tin các dự án trọng điểm, cập nhật tin tức kinh tế, chính trị, an ninh trật tự xã hội trong nước được phân tích bằng hình ảnh. Mời các bạn cùng theo dõi và đón xem để ủng hộ kênh. Và video đến đây là kết thúc. Xin các bạn một like, đăng ký kênh, bình luận và nhấn chuông thông báo để cập nhật các video mới nhất về các dự án trọng điểm của thủ đô, cập nhật tin tức, kinh tế, chính trị, an ninh trật tự xã hội trong nước. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.